Rồi, một lần nữa xin cảm ơn anh Thiện đã giới thiệu và các anh chị và các bạn đã tham gia buổi webinar hôm nay. Thì trước khi mình đi vào các cái yếu tố quan trọng khi mà lựa chọn và triển khai một hệ thống ERP, mình xin phép được đi sơ qua về như thế nào là một hệ thống ERP hiện đại, vì các cái yếu tố mình nêu ra sắp tới sẽ là để lựa và triển khai một hệ thống ERP hiện đại. Thì nếu mà tóm gọn cái xu hướng ERP hiện đại trong hai chữ thôi thì nữ sẽ chọn hai chữ đó là chủ động. Thứ nhất, chúng ta cần sự chủ động từ nhà cung cấp ERP. Ví dụ như hôm nay chúng ta sẽ có một ví dụ là Oracle NetSuite chẳng hạn. Thì nhà cung cấp phải luôn chủ động đón đầu xu hướng trên toàn cầu và cả những đất nước mà họ có mặt. Thì có hai ví dụ ở đây mà chúng ta thấy cái xu hướng hiện tại là rất là nhiều doanh nghiệp đang chuyển sang dùng hệ thống ERP trên điện toán đám mây cloud thay vì dùng hệ thống on-premise như trước. Và các cái nhà cung cấp ERP cũng không ngừng ứng dụng các cái công nghệ tự động hóa, AI và tích hợp để làm cho hệ thống của mình nó linh hoạt và nó đáp ứng được nhu cầu của nhiều khách hàng hơn. Thứ hai, sự chủ động nó sẽ phải đến từ cái doanh nghiệp mà sử dụng hệ thống ERP của họ. Thì sau khi mà chúng ta triển khai một hệ thống ERP, nó không phải là hoàn chỉnh đâu, thì chúng ta phải tiếp tục chủ động là hoàn thiện hệ thống của chúng ta bằng cách sử dụng nhiều cái chức năng mà lúc triển khai chúng ta chưa nghĩ đến, và cả hoàn thiện các cái quy trình mà sẽ được sử dụng trên hệ thống nữa cho nó tinh giản và hiệu quả hơn. Thì ở đây mình có hai cái ví dụ của hệ thống ERP không hề hiện đại một tí nào. Đó là cách đây 7 năm khi mà mình làm việc ở trên bên Thái Lan, thì có một cái tập đoàn này họ đã sử dụng cái hệ thống ERP gọi là JD Edwards. Thì mình nghe cái hệ thống này mình cảm thấy là nó cũng khá là mới, tại vì nếu mà các bạn bây giờ tìm thì chúng ta thì vẫn thấy JD Edwards, nhưng mà khi mà nhìn vào cái màn hình thì mình mới thấy là cái màn hình của họ nó vẫn là màn hình MS-DOS, là nó đen thui và cái chữ nó màu xanh lá cây. Thì khi mà nhìn vào thì họ nói là họ là sử dụng cái hệ thống này trên 25 năm rồi, mà trong 25 năm nó là họ chưa hề nâng cấp hay làm bất cứ một cái gì đối với hệ thống của họ. Thì cái trường hợp đó thì chắc chắn chúng ta phải tránh trong thời điểm hiện tại. Một ví dụ thứ hai mà mình cũng trực tiếp biết luôn, đó là cũng là Oracle NetSuite, một công ty bên Mỹ có cả văn phòng ở Philippines và Ấn Độ này nọ. Nhưng mà sau khi họ triển khai cái hệ thống Oracle NetSuite của họ xong là họ không làm thêm bất cứ một cái gì với hệ thống của họ hết. Họ không có cả một cái system administrator đúng nghĩa, có nghĩa là một người rất hiểu về hệ thống của họ. Thì chỉ có đúng một người duy nhất trong phòng IT của họ là biết cách tạo được người dùng mới vậy thôi. Còn ngoài ra bất cứ sự thay đổi hay là cải thiện gì là họ phải tìm một cái đơn vị bên ngoài để giúp họ, tại vì trong công ty không hề có ai biết và có thể chỉnh sửa được cái hệ thống khi cần. Thì đây là hai cái trường hợp mà chúng ta hoàn toàn nên tránh trong cái thời điểm hiện tại, khi chúng ta bỏ ra rất là nhiều thời gian, công sức và tiền bạc để triển khai một hệ thống ERP. Rồi, với cái xu hướng hiện đại trong tâm thế ha, thì chúng ta sẽ bắt đầu đi vào các cái yếu tố quan trọng. Hôm nay nữ xin phép trình bày 6 yếu tố trong quá trình lựa chọn và 6 yếu tố trong quá trình triển khai. Thì đầu tiên, hãy đi vào quá trình lựa chọn. Cái yếu tố quan trọng nhất chắc chắn nó phải là cái mức độ đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp và tổ chức của một doanh nghiệp. Ờm, thì các cái nhu cầu này chúng ta nên nhớ nó phải là yêu cầu trong hiện tại và cả trong tương lai gần. Thì tương lai gần này nó có bao gồm luôn cả là nếu mà chúng ta đang có ý định tái cơ cấu doanh nghiệp của mình hay là tái cấu trúc các cái quy trình trong tổ chức của mình, thì chúng ta nên làm hai cái công việc này trước khi chúng ta đưa ra được cái yêu cầu hoàn chỉnh cho hệ thống mới của chúng ta, để tránh được cái trường hợp là chúng ta triển khai một hệ thống thì rất là mất thời gian và công sức, thì chỉ trong vòng mấy tháng sau hay một năm sau là chúng ta lại muốn thay đổi hoàn toàn cái hệ thống. Thì để tránh được cái việc đó, yếu tố thứ hai là yếu tố đầu tiên mà nhiều người thường thường nghĩ đến, nhưng mà mình lại để nó thứ hai là tại vì cái ngân sách nó không nên là cái yếu tố đầu tiên. Chúng ta phải biết được chúng ta cần gì thì chúng ta mới nên đưa ra một cái ngân sách cho nó phù hợp với cái nhu cầu của chúng ta. Tất nhiên là nếu mà yêu cầu của chúng ta quá cao, quá chi tiết, quá nhiều thì chúng ta không thể đưa ra một ngân sách nó quá thấp được, sẽ không có đơn vị nào có thể đáp ứng được nhu cầu của chúng ta như vậy.
Ngoài ra trong cái yếu tố ngân sách thì chúng ta cũng nên nhớ rằng trong một dự án ERP, ngân sách nó không chỉ là cái vấn đề license cho cái hệ thống không, mà nó còn có những cái chi phí dài hạn đi theo sau, là như là phần hosting nếu mà chúng ta dùng hệ thống trên cloud, rồi phần cứng nếu mà chúng ta dùng ờ, ở on-premise, và các cái chi phí bảo trì sau này nữa. Ngoài ra, ngay lúc đầu chúng ta sẽ có chi phí triển khai, chi phí tùy chỉnh nếu mà chúng ta muốn thay đổi một cái chức năng gì đó tiêu chuẩn của hệ thống. Và cái chi phí cuối cùng thường là cái chi phí mà hay bị quên khi mà chúng ta không nghĩ đến cái việc mà chúng ta sẽ tiếp tục cải tiến hệ thống sau khi triển khai, đó là chi phí cho một đội dự án ERP nội bộ. Thì cái trường hợp này mình thấy rất là hay xảy ra là sau khi các cái công ty triển khai hệ thống ERP của họ xong, họ thấy là bây giờ tôi cần có người để tiếp tục hoàn thiện cái hệ thống của tôi, thì họ mới nhớ ra rằng mình chưa hề có một cái ngân sách nào cho cái đội dự án nội bộ này hết. Thì cái chi phí này nếu mà chúng ta đã muốn đi theo một cái hướng ERP hiện đại và đúng đắn, thì chắc chắn là dù có thiếu lúc đầu thì sau này chúng ta cũng phải thêm, nên chúng ta nhớ thêm ngay từ lúc đầu luôn. Yếu tố thứ ba cũng rất là quan trọng, đó là năng lực, kinh nghiệm và uy tín của các đối tác trong mà chúng ta lựa chọn để triển khai hệ thống ERP của chúng ta. Thì thường chúng ta sẽ có hai đối tác trong một dự án ERP, đó là nhà cung cấp hệ thống ERP và đối tác triển khai. Ở đây ví dụ là nhà cung cấp là công ty Oracle và đối tác triển khai của quý vị sẽ là công ty PTM Global. Ngoài ra, nếu mà chúng ta không có đủ nhân lực trong cái đội dự án nội bộ của chúng ta, thì chúng ta sẽ cần thêm các cái nhà tư vấn độc lập, như là nữ đây ví dụ, hoặc là thêm những cái người để hỗ trợ quản lý dự án. Thì các cái đối tác này không chỉ làm việc với chúng ta trong một vài tháng mà chúng ta triển khai cái hệ thống của chúng ta đâu. Chúng ta phải nhớ là chúng ta sẽ cần làm việc với họ trong rất là nhiều các năm tới. Khi mà chúng ta vẫn còn dùng cái hệ thống ERP này thì phải nghĩ đến là các cái đối tác này vẫn phải tồn tại với chúng ta. Thì ngoài cái mặt mà năng lực, ngay lúc đó chúng ta cũng phải xem coi cái lịch sử hình thành và phát triển của cái đối tác nó có chắc chắn hay không. Chúng ta không muốn thì chắc chắn là nếu mà chúng ta nghĩ đến Oracle NetSuite, một hệ thống đã có mặt trên thế giới đã rất lâu đời rồi, với một cái hệ thống mà chỉ mới xuất hiện cách đây một vài năm, thì cái mức độ an tâm là chúng ta thấy nó đã rất là khác rồi. Yếu tố thứ tư đó là đi theo cái hướng hiện đại ha, đó là một hệ thống nó phải nên dễ cấu hình, mở rộng và được nâng cấp. Thì về mặt cấu hình, các cái hệ thống ERP hiện đại bây giờ sẽ cho chúng ta rất là nhiều cái lựa chọn để cấu hình hệ thống của chúng ta cho phù hợp với nhu cầu, thay vì là phải tùy chỉnh hay gọi là customization. Càng nhiều cấu hình có thể được configure thì nó sẽ giảm bớt cái nhu cầu customization, có nghĩa là cũng giảm được cái chi phí cho cái dự án của chúng ta. Thứ hai là chúng ta phải nghĩ đến cái chuyện là mở rộng hệ thống sau này. Ví dụ khi mà công ty phát triển thì chúng ta sẽ có thêm người dùng, cái hệ thống nó cũng phải hỗ trợ được cái số lượng người dùng mà chúng ta mong muốn trong tương lai. Và ngay từ đầu thì chúng ta sẽ không dùng được tất cả các tính năng trong hệ thống, nhưng mà khi mà chúng ta phát triển hơn, chúng ta sẽ bắt đầu khám phá ra những cái tính năng mới, và cái việc mà bật tắt những cái tính năng này nó phải dễ dàng. Và cuối cùng, như là quay lại cái ví dụ mà của hệ thống JD Edwards mình được nói ngay từ đầu, là hệ thống phải luôn được cập nhật và sửa lỗi thường xuyên. À, tính năng mới thì phải nhà cung cấp phải đón đầu xu hướng và thêm các cái tính năng này cho chúng ta. Thường là họ cũng sẽ lắng nghe ý kiến của chúng ta. Nếu mà chúng ta có một cái yêu cầu về cái tính năng mới nào đó thì chúng ta có thể nêu lên và họ sẽ xem xét và thêm. Cái việc sửa lỗi, tại sao ở đây nữ cũng nói đến cái việc sửa lỗi, là khi mà chúng ta nâng cấp hệ thống thường xuyên thì chắc chắn sẽ có những cái lỗi nhỏ nó xảy ra, và những cái lỗi này phải được sửa ngay lập tức. Yếu tố thứ năm thì nó là một cái yếu tố khá là khó để đánh giá, đó là tính thân thiện với tất cả người dùng. Thì người dùng của hệ thống chúng ta thường sẽ có 3 cấp độ, là người dùng cuối, những người trực tiếp là nhập liệu và sử dụng hệ thống để vận hành các cái quy trình cho công ty. Sau đó là đến ban quản lý, thường là sẽ dùng những cái báo cáo cao cấp, và đến quản lý cấp trung là những cái báo cáo về vận hành. Thì khó đánh giá ở đây là thường một công ty sẽ thường là chỉ có một kinh nghiệm sử dụng qua một hệ thống ERP trước đó,
hoặc là không hề biết hệ thống ERP là gì luôn. Thì khi chúng ta đánh giá, chúng ta sẽ không biết như thế nào là thân thiện với người dùng. Ờm, thì có một cái yếu tố mà nữ luôn khuyên mọi người là phải làm, nó bắt buộc là phải xem cái buổi demo của nhà cung cấp ERP rất là kỹ. Và chúng ta nên giao ra những cái case để họ demo cho mình xem luôn. Ngoài ra, nếu mà chúng ta vẫn còn thời gian trong cái quá trình lựa chọn của chúng ta thì nên yêu cầu nhà cung cấp cho chúng ta một cái hệ thống demo để chúng ta vào thử luôn. Thì khi mà chúng ta trực tiếp vào hệ thống, chúng ta mới thấy được là từ cái bước này nó qua cái bước này nó rất là đơn giản, nó mọi thứ nó nằm ở trên màn hình hết rồi, chúng ta không có cần phải đi vòng vòng để kiếm chúng ta phải làm cái bước gì tiếp theo. Thì đó là một cách để chúng ta đánh giá hệ thống, cái tính thân thiện của hệ thống khi mà chúng ta không có quá nhiều kinh nghiệm với hệ thống ERP. Và yếu tố cuối cùng trong quá trình lựa chọn, đó là cũng là một xu hướng hiện đại, là khả năng tích hợp với các phần mềm khác. Thì hệ thống ERP hiện đại bây giờ thường là chủ yếu tập trung vào những cái hoạt động vận hành quan trọng nhất trong công ty. Thì sẽ có những cái ngành kinh doanh nó rất là đặc thù, thì đa số chúng ta sẽ không tìm được một cái hệ thống ERP nào có thể đáp ứng được cái nhu cầu đặc thù của chúng ta như vậy. Thì chúng ta sẽ vẫn cần những cái phần mềm khác để hỗ trợ vận hành những cái mảng kinh doanh đặc thù đó. Thì nếu mà chúng ta đã quyết định là vẫn sử dụng một số các cái hệ thống, cái phần mềm khác để chạy song song với hệ thống ERP, thì ít nhất chúng ta phải tích hợp một chiều, có nghĩa là thông tin từ những cái hệ thống khác đi vào cái hệ thống ERP của chúng ta để tận dụng được tối đa sức mạnh của hệ thống ERP. Đó là nơi duy nhất chúng ta chỉ cần chạy báo cáo, đặc biệt là các cái báo cáo về tài chính. Nếu mà chúng ta không làm cái công việc này thì chúng ta sẽ bắt đầu có cái vấn đề là mỗi hệ thống ra một cái loại báo cáo có số liệu khác nhau, mà chúng ta không biết là báo cáo nào nó đúng hơn để dựa vào đó mà đưa ra các quyết định quan trọng trong công ty và tổ chức của mình. Và đó là 6 cái yếu tố quan trọng mà mọi người nên chú ý trong quá trình lựa chọn. Thì trong quá trình lựa chọn một hệ thống ERP, chúng ta nên nhớ rằng chúng ta có thời gian làm cái công việc này. Chúng ta nếu mà không có thời gian thì chúng ta có thể ngưng cái dự án lựa chọn này lại một tí xíu. Nhưng mà khi mà chúng ta đã quyết định triển khai một hệ thống ERP thì cái việc mà ngưng lại như vậy nó sẽ có hệ quả là chúng ta sẽ phải thường là sẽ ảnh hưởng đến tiến độ của dự án triển khai, hoặc là phát sinh thêm chi phí. Thì sau đây chúng ta sẽ đi vào 6 cái yếu tố quan trọng trong quá trình triển khai một hệ thống ERP để tránh được những cái vấn đề mà mình vừa nêu ra, đó là chậm tiến độ và đội giá vốn. Ờ, thì 6 cái yếu tố này nó quan trọng hơn là bắt đầu nó có dính đến tiền bạc và nó có hậu quả nghiêm trọng hơn là khi mà chúng ta không để ý đến trong quá trình lựa chọn. Thì đầu tiên mình sẽ đi vào yếu tố quan trọng nhất trong quá trình triển khai, đó chính là tất nhiên là chúng ta phải có được một cái kế hoạch và chiến lược triển khai nó đúng đắn và nó phù hợp với cái yêu cầu và cái tình hình của công ty và tổ chức của mình. Thì trong một kế hoạch hay là một chiến lược, nó cũng gồm trong cái kế hoạch, nó có rất là nhiều yếu tố và có nhiều cái bước mà chúng ta phải thực hiện. Thì các cái yếu tố khác nữ sẽ không nói đến trong hôm nay, là tại vì chúng ta đã có được cái hai đơn vị, là đơn vị bên nhà cung cấp ERP và cái đối tác triển khai hỗ trợ cho chúng ta. Thì họ biết cái sản phẩm của họ nên họ sẽ đưa cho chúng ta những cái lời khuyên tốt nhất và hiệu quả nhất để đảm bảo cho quá trình triển khai. Có hai cái yếu tố mà mình muốn các anh chị và các bạn quan tâm ở đây, đó là yếu tố nội bộ đó, về thời gian và thời điểm. Tại sao cái này nó có tính nội bộ nhiều hơn là về mặt thời gian? Chúng ta với cái vị trí là nằm trong ban lãnh đạo hay ban quản trị của doanh nghiệp, thì chúng ta phải hiểu được cái người dùng trong công ty, nhân viên của chúng ta đang ở mức độ nào. Ví dụ có những công ty là công ty nhân viên của họ rất là trẻ, rất là năng động, thì họ có thể thích nghi với một hệ thống mới rất là nhanh. Có những công ty thì nhân viên của chúng ta là toàn là những người làm cho công ty mấy chục năm trở lên,
thì chúng ta phải cân nhắc cái yếu tố đó khi mà chúng ta xác định được cái thời gian mà chúng ta muốn triển khai dự án. Thì thời gian này nó cũng không nên quá lâu thì mà nó làm mọi người mệt mỏi và mất tập trung vào dự án, mà cũng không nên quá ngắn, tại vì nếu mà quá ngắn thì chúng ta không có đủ thời gian để triển khai một cái hệ thống nó tốt để mà chúng ta có thể vận hành suôn sẻ sau này được. Vấn đề thứ hai đó là về thời điểm. Thì thời điểm thì nó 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 sẽ có nhiều cái yếu tố để chúng ta phải tránh những cái dự án lớn khác mà chúng ta đang chạy, ví dụ như dự án tái cấu trúc công ty chẳng hạn. Và chúng ta còn phải tránh những cái thời điểm cao điểm mà rất là bận rộn trong công ty, như là cuối năm hay đầu năm, hay là các cái dịp lễ lớn. Nếu mà chúng ta có nhiều hoạt động kinh doanh hơn trong những cái thời điểm đó, tại vì sự tập trung của mọi người sẽ bị phân tán ra và nó làm ảnh hưởng đến cái tiến độ của dự án triển khai hệ thống ERP. Tiếp theo, cái yếu tố thứ hai này nó cũng sẽ liên quan đến cái yếu tố thứ nhất. Thì trong thực tế nó sẽ rất là khó để chúng ta có thể lựa chọn được một cái thời gian và thời điểm phù hợp để triển khai hệ thống. Thì nếu mà chúng ta không không có làm được cái việc đó thì chúng ta phải quan tâm đến cái mức độ cam kết và ưu tiên. Nếu mà chúng ta đã quyết định là ví dụ như chạy dự án triển khai hệ thống ERP chúng ta cùng thời điểm với một cái dự án cũng khá là quan trọng khác, thì đến khi mà có những cái conflict, những cái buổi họp quan trọng mà cả hai dự án đều cần người dùng trong một cái tuần đó, thì ban quản lý hay ban điều hành phải là người đưa ra một cái thông điệp rõ ràng là trong cái tuần đó chúng ta sẽ tập trung cho cái dự án này hay cái dự án ERP. Và cái thông điệp đó nó phải được đi xuống đến cấp quản lý chung và người dùng cuối cùng, để mọi người hiểu rõ được rằng ở cái tuần đó hay là cái tháng đó, cái công việc, cái mức độ cam kết và ưu tiên của họ nó sẽ tập trung cho cái dự án nào, để không làm ảnh hưởng đến cả hai dự án chẳng hạn. Yếu tố thứ ba, cái này thường mọi người sẽ ít nghe và để ý đến, và chỉ cảm nhận được nó quan trọng khi mà chúng ta đến được cái thời điểm trong triển khai mà chúng ta cần cung cấp dữ liệu cho hệ thống ERP mới. Đó là chúng ta mới nhận ra rằng là thứ nhất là chúng ta không biết cách xuất data từ các cái hệ thống cũ ra như thế nào, và cái data nó xuất ra nó rất là khác so với cái data mà hệ thống mới của chúng ta cần. Thì trong quá trình này mình có để thứ tự ưu tiên của các cái loại data mà chúng ta sẽ cần xuất ra. Và cái công việc ưu tiên đó là khi mà chúng ta xuất data ra, nếu mà chúng ta chưa có dọn dẹp data của chúng ta trước khi mà cái bước cung cấp data này nó diễn ra, thì chúng ta nên tập trung vào chuyện dọn dẹp nha, chứ không nên thay đổi cấu trúc hay là thêm thắt gì hết. Nhớ là chỉ tập trung vào việc dọn dẹp và chuyển đổi, sau đó là chuyển đổi thông tin data qua cái dạng data mà chúng ta có thể chọn import vào cái hệ thống mới của chúng ta. Cái bước này tại sao nó quan trọng, là ở cái bước này thường là chúng ta chỉ làm một lần ngay lúc đầu của dự án. Thì ở bước này chúng ta sẽ có cái đối tác triển khai hỗ trợ chúng ta rất nhiều trong cái công việc này. Cái công việc này chúng ta biết, nhưng mà khi làm thực tế nó sẽ rất là mất thời gian, tại vì chúng ta chưa có quen với cái việc import data vào hệ thống, nên chúng ta nên tập trung vào cái công việc chuyển đổi, dọn dẹp data và tận dụng được cái nguồn lực từ cái đối tác triển khai. Tiếp theo là yếu tố thứ tư, đó là cũng là một yếu tố mà khó thực hiện và cũng khó được mọi người để ý đến. Đó là trong quá trình mà lấy yêu cầu cho hệ thống ERP mới, chúng ta thường là sẽ có một cái đội dự án nội bộ đi lấy yêu cầu, và đi lấy yêu cầu này chúng ta sẽ tập trung vào là hoặc là người đứng đầu của mỗi bộ phận, hoặc là một cái super user, hay là một cái người mà rất hiểu được cái hoạt động của bộ phận đó. Chúng ta không thể nào mà nói chuyện với tất cả mọi người trong cái bộ phận đó để lấy yêu cầu được. Thì trong cái quá trình này chắc chắn sẽ có những cái thiếu sót về yêu cầu. Thì chỉ đến khi mà chúng ta để được những cái người dùng cuối tham gia vào hệ thống, sử dụng thử, testing hay là gì đó, thì những cái thiếu sót này nó mới được phát hiện. Thì cái này nó khá là khó để mà tránh được hoàn toàn. Thì một trong những cái yếu tố mà giúp chúng ta vận hành suôn sẻ hơn sau này là chúng ta để những cái người dùng cuối này được nhìn thấy, ít nhất là được nhìn thấy ha, hay là cho họ tham gia vào quá trình kiểm thử luôn. Đừng có để một người tham gia vào quá trình
kiểm thử trong mỗi phòng ban, nếu mà có thể chúng ta để một vài người tham gia thì chúng ta sẽ phát hiện được những thiếu sót này sớm hơn. Đa số các cái thiếu sót ở cái bước này nó sẽ không quá quan trọng, nên mình sẽ có một cái yếu tố thứ năm liên quan đến cái yếu tố thứ tư này, đó là khi mà chúng ta phát hiện ra những cái thiếu sót, những cái lỗi, thì chúng ta phải bình tĩnh và phân tích cái nào quan trọng và cái nào nó chỉ là nice to have thôi á, nó giống như là một cái cải tiến nhỏ thôi. Thì chúng ta tập trung, tại vì trong cái quá trình triển khai này chúng ta sẽ không có quá nhiều thời gian đâu, nên chúng ta chỉ tập trung vào đáp ứng những cái yêu cầu quan trọng và sửa những cái lỗi quan trọng nhất trong trong cái quá trình này, và để những cái yêu cầu ít quan trọng hơn vào một cái giai đoạn khác, giai đoạn 2, giai đoạn 3, hay là một cái giai đoạn cải tiến sau, khi mà chúng ta đã triển khai thành công xong cái hệ thống của chúng ta. Và đến yếu tố cuối cùng, đó là về mặt chuyển giao công nghệ và kiến thức. Thì ở đây nó cũng là một yếu tố mà ít được mọi người, đặc biệt là trong cái đội dự án nội bộ quan tâm, tại vì họ nghĩ rằng trong cái quá trình triển khai này là họ phải tận dụng hết cái nguồn lực của bên đối tác triển khai, có nghĩa là có bao nhiêu việc được cứ giao hết cho đối tác làm đi, và chúng ta chỉ cần đảm bảo là đối tác làm xong việc. Nhưng mà chúng ta quên mất rằng cái mục đích của cái quá trình triển khai này, hai bên làm việc với nhau đó, là cái đội dự án nội bộ phải học hỏi càng nhiều càng tốt kinh nghiệm và kiến thức từ đối tác triển khai, để chúng ta có thể làm chủ được hệ thống của chúng ta sau này, để chúng ta có thể tự mình xử lý được các cái tình huống phát sinh sau này. Sau khi mà phát sinh xử lý tình huống xong thì chúng ta phải nghĩ đến cái giai đoạn là cải thiện hệ thống nữa. Thì khi mà chúng ta đã làm chủ được cái công nghệ và hệ thống rồi thì chúng ta có thể thực hiện các cái bước cải thiện hệ thống một cách dễ dàng. Đa số là các cái công ty nếu mà có một cái đội dự án nội bộ mạnh á, thì họ có thể làm được các cái giai đoạn sau của dự án nội bộ luôn, và không cần phải tốn thêm chi phí cho việc sử dụng tư vấn bên ngoài. Thì đến đây mình xin tóm tắt lại 6 cái yếu tố quan trọng trong triển khai, và cũng cùng nhìn lại 6 cái yếu tố quan trọng trong quá trình lựa chọn một hệ thống ERP. Đến đây là cũng là về mặt lý thuyết cũng đã kết thúc cái phần trình bày của Nữ. Thì Nữ cũng chỉ muốn quay lại hai cái ví dụ ban đầu mà mình đưa ra cho quý vị về cái hệ thống ERP hiện đại. Thì nếu mà chúng ta đi theo cái hướng đó thì chúng ta sẽ quay lại cái hệ thống mà của JD Edwards ở bên Thái Lan mà Nữ đã từng thấy. Thì nếu mà chúng ta lựa chọn một cái hệ thống mà chúng ta để mà cái hệ thống đó sử dụng trong 25 năm trời, không có một cái update hay là cải thiện gì hết, và mặc dù là Nữ chưa sử dụng hệ thống nào ở Việt Nam, nhưng mà đã từng nghe rất là nhiều trường hợp là cũng có rất là nhiều công ty có chung cái trường hợp này. Trong cái trường hợp này đó là triển khai một hệ thống ERP xong rồi là cứ để nó như thế, không không làm thêm bất cứ một cái cải thiện hay là improve hay update gì hết, tại vì họ sợ là một cái hệ thống ERP nó rất là phức tạp, nên khi mà chúng ta upgrade hay là update gì đó thì chắc chắn là sẽ có sai sót gì đó nó xảy ra, và họ sợ là nguyên hệ thống nó sẽ crash luôn mà không thể dùng được nữa, nên không ai dám update cái hệ thống luôn. Thì cái trường hợp đó, nếu mà chúng ta lựa chọn được một cái hệ thống mà nó dễ nâng cấp, dễ cấu hình, thì chúng ta sẽ tránh được cái trường hợp đó. Và chúng ta phải luôn nhớ rằng đối với cái tình hình hiện tại, kinh doanh trên thế giới hiện tại, mọi thứ luôn biến động, mọi thứ luôn thay đổi. Thì cái việc mà cái xu hướng hiện đại này nó sẽ được thể hiện qua là chúng ta nên triển khai một cái hệ thống nó đơn giản, nó tinh gọn nhất có thể, nhưng mà nó có thể hỗ trợ chúng ta vận hành được đa số các cái quy trình quan trọng nhất trong công ty. Sau đó chúng ta sẽ cải thiện từ từ. Dựa trên kinh nghiệm của Nữ trong mười mấy năm qua làm việc với hệ thống ERP thì không có một cái hệ thống nào mà triển khai một cái là nó hoàn thiện, nó hoàn chỉnh liền, hay là nó hoàn hảo. Thực sự là không có hệ thống nào hoàn hảo luôn ha. Chúng ta không nên dùng cái từ hoàn hảo đối với hệ thống ERP. Thì chúng ta nên nhớ những cái việc mà chủ động đó, thì nó sẽ giúp chúng ta
có được một cái hệ thống hoàn chỉnh để giúp chúng ta vận hành công ty, nhưng mà nó cũng sẽ linh hoạt để chúng ta có thể bắt kịp các cái xu hướng, những cái thay đổi trong môi trường kinh doanh. Có thể là hệ thống của chúng ta nó đã hoàn chỉnh trong cái thời điểm hiện tại này, nhưng mà mấy tháng tới có thể là nhà cung cấp của chúng ta thay đổi, hay là khách hàng của chúng ta thay đổi, hay là một cái biến động lớn như dịch Covid xảy ra năm 2020 chẳng hạn, thì cái hệ thống của chúng ta nó phải linh hoạt được cái mức là chúng ta có thể tiếp tục thay đổi và cải thiện nó. Thì nếu mà chúng ta tập trung vào các cái yếu tố này ngay từ đầu thì cái quá trình mà hoàn thiện và cải tiến hay là ứng biến nó sẽ rất là dễ dàng trong tương lai. Thì đến đây phần trình bày của nữ xin được kết thúc. Nếu mà các bạn có các câu hỏi gì liên quan đến các cái yếu tố này thì các bạn hãy để trong phần Q&A và chúng tôi sẽ trả lời ở một cái bước tiếp theo nha.